bài thơ Những con mắt. Lúng liếng trên cây, muôn ngàn mắt lá, chân có mắt cá, để dò đường đi. Muốn biết cái gì, phải nhờ mắt lưới. Mắt bão hay thổi, chả ai chơi cùng. Đứng xếp thành hàng, mắt che mắt nứa. Còn cái ô cửa là mắt ngôi nhà. Mắt của người già thường hay đeo kính, bé ngồi nhầm tính. Còn thiếu mắt sao, ít tận trời cao, suốt đêm nhấp nháy, tìm mãi chả thấy mắt mình ở đâu. Cái gương ngó vào, long lanh mắt bé. Các con hãy lắng nghe và đọc cùng với cô một lần nữa nhé. Bài thơ Những con mắt. Lúng liếng trên cây, muôn ngàn mắt lá, chân có mắt cá, để dò đường đi. Muốn biết cái gì, phải nhờ mắt lưới. Mắt bão hay thổi, chả ai chơi cùng. Đứng xếp thành hàng, mắt che mắt nứa. Còn cái ô cửa là mắt ngôi nhà. Mắt của người già thường hay đeo kính, bé ngồi nhầm tính. Còn thiếu mắt sao, ít tận trời cao, suốt đêm nhấp nháy, tìm mãi chả thấy mắt mình ở đâu. Cái gương ngó vào, long lanh mắt bé. Cô và các con vừa đọc bài thơ gì? Trong bài thơ xuất hiện những con mắt nào nhỉ? Đúng rồi, trong bài thơ có nhắc đến mắt lá, mắt cá chân, mắt lưới. Mắt của người già thường đeo kính, còn đôi mắt bé thì long lanh. Trong thế giới tự nhiên, mỗi vật đều có đôi mắt riêng của mình. Mỗi chúng ta nhờ có đôi mắt nên mới thấy được những điều thú vị đó. Nên các con hãy luôn giữ cho đôi mắt khỏe mạnh, trong sáng. Hàng ngày, chúng mình nhớ vệ sinh đôi mắt, không lấy tay dụi mắt để tránh làm tổn thương dẫn đến đau mắt các con nhé.